mọi người ngày mới mạnh khỏe nha. Như vậy là còn ít bữa nữa là mọi người tập trung hái cà phê. Ai ai cũng hái cà phê rồi. Chúc tất cả mọi người có một mùa màng thành công tốt đẹp nha. Hôm trước có một số anh chị có hỏi mình và kêu mình làm video về thu hoạch cà phê, và có hỏi mình cà phê chín khoảng bao nhiêu % mới có thể hái được, và nếu mà hái non quá không biết có ảnh hưởng gì hay không. Sau đây mình cũng xin nói cho mọi người luôn. Làm cà phê chúng ta không nên hái cà phê quá non. Chúng ta phải để nó chín khoảng 70%, 80%, chuẩn nhất là 90% nha mọi người. Nếu mà mọi người hái non quá về, cà phê nó hao rất chi là nhiều. Khi chúng ta phơi, chúng ta sấy cà phê không chín, cái nhân nó héo đi rất chi là nhiều. Còn cà phê chín thì chúng ta phơi, chúng ta sấy ra thì nó sẽ rất là đặc nhân. Còn hao thì cũng chỉ hao được một lượng nhỏ thôi, chứ không như cà phê xanh. Bây giờ mình cho mọi người xem này. Đây. Đấy, cây này chín rồi. Cây này có thể hái được rồi. Còn cây này thì sao? Đấy. Cây này xanh, rất chi là nhẹ. Còn cây này chín thì nó có một lượng nước rất là ngọt. Còn cà phê xanh là sao? Đấy. Khô, không có cái gì luôn. Cà phê chín thì nó luôn luôn phình ra to hơn cà phê xanh. Khi chúng ta hái thì chúng ta đóng vào bao, nó sẽ bớt đi một số quả, nó sẽ bớt đi ít quả. Còn cà phê xanh nó chưa phình ra, nó rất là nhỏ này. Khi chúng ta hái, chúng ta đóng vào bao, nó sẽ đốn một lượng quả rất là nhiều mới đầy bao. Sau đây mình sẽ đi quay một vòng giữa cây chín và cây không chín cho mọi người xem nhé. Giờ xin mời tất cả mọi người theo chân mình nhé. Như cây này chưa hái được này anh em. Còn cây này thì được khoảng 60% rồi. Cây này có thể hái được rồi. Còn cây này thì sao? Đấy. Như cái này hái là ok này mọi người. Nếu mà chín được như cây này thì ok này. Đấy. Còn cái này còn xanh này. Cà phê xanh thì sao? Cà phê xanh này chúng ta hái khó hái, nó rất là dai này. Đấy, rất là dai. Khô này, chưa lên sữa này, chưa lên nước này. Khi đóng vào bao rất là nhẹ. Còn cà phê chín thì sao? Đấy, còn nếu mà chín như cây này này. Đấy, mình xem nhé. Đấy. Đấy. Nhìn nó bóng loáng này. Quả này khi còn xanh không có cửa này đâu, cũng nhỏ thôi. Đây này, quả xanh quá. Khi nãy mình lấy này, quả xanh này. Sau đây mình sẽ vặt những quả xanh ra cho mọi người xem nhé. Những tức là những quả cho chín nữa. Mọi người xem đây này, quả xanh so với quả chín thì chênh lệch rất là nhiều này. Đấy. Đây quả chín thì nó phình ra lên rất là to,
Đóng vua bao nó ít quả hơn, còn quả xanh thì chưa lên cái lượng nước kia thì nó còn nhỏ. Đóng vua bao rất là nhiều mới được một bao. Không những thế nữa là nó còn nhẹ hơn quả chín nữa, tại vì cái quả chín là nó có nước. Quả chín nó sẽ nặng hơn. Còn khi chúng ta đem về bán là mấy cái người buôn cũng như là đại lý rất thích quả chín, tại vì quả chín đạt nhân mua giá rất chi là cao. Còn quả xanh thì họ sẽ mua chênh lệch một giá, hai giá. Vì thế là chúng ta có thể mất đi 1 triệu, 2 triệu. Còn chưa hết nữa là cái thứ hai nữa là cái quả xanh nó có thể nhẹ đi 1-2 kg. Một tấn là nó cũng có thể mà mất đi 1-2 bả rồi. Mười tấn là mất đi 1-2 tấn rồi. Một năm mới có một vụ cà phê thôi. Tại sao mọi người không thể để cho nó chín rồi hái? Với lại chín rồi thì nó rất là giòn, hái rất là nhanh. Còn khi quả xanh rất là dai. Bây giờ tính trung bình thì quả chín so với quả xanh thì mỗi bao mất đi nhẹ đi 1-2 kg thôi. Thì một tấn thì cũng mất đi 2 bả rồi, không biết bao nhiêu tiền rồi. Cho nên mọi người cố gắng để cho cà phê chín khoảng 80%, 90%, bèo nhất phải 70% chúng ta mới hái. Như thế chúng ta mới không lỗ. Đấy. Đây này. Quả xanh thì quả chín thì rất là bóng loáng này. Xem này. Quả chín này nó rất là ngọt. Có một lượng nước rất là nhiều này. Nó rất là nặng cân. Còn quả xanh thì sao? Đấy. Chỉ có thịt thôi chứ không có gì hết. Cũng có một số anh chị bảo là cà phê hái xanh về bán nó sẽ nặng hơn cái quả chín này. Cái đó hoàn toàn sai nha. Bởi vì quả chín thì nó có một lượng nước rất là lớn trong quả. Còn quả xanh thì chỉ có thịt không thôi. Làm sao nó có thể nặng hơn quả chín. Hơn nữa quả chín sau khi nó chín nó sẽ phình ra to hơn quả xanh. Khi đóng vào bao nó sẽ bớt đi một số quả. Còn quả xanh thì nó nhỏ, đóng vô bao rất là nhiều, rất là tốn. Đấy. Nếu mà cây nào cũng như cây này thì ngon. Đấy. Hái rất là nhẹ đấy nha. Đấy, đụng một cái là nó rớt rồi này. Như vậy là cà phê chín và không chín thì quả nó chênh lệch rất là nhiều, đúng không mọi người? Cái này thì đối với những người làm cà phê lâu năm cũng biết rõ rồi. Còn một số người thì mới làm thì sao? Cứ nghĩ là quả chín thì nó sẽ nhẹ hơn, còn quả xanh nó nặng hơn. Như thế là sai nha mọi người. Cứ cho là đóng vào bao bằng nhau đi, nhưng mà quả chín thì nó phình ra to, nó vô bao rất là ít quả. Còn quả xanh thì quả nhỏ, mình đóng vào, mình đóng một lượng quả rất là nhiều mới đầy bao. Như thế thì uốn nhiều quả hơn. Còn khi mang về bán thì sao? Mang về bán thì người ta mà phát hiện được quả xanh thì người ta sẽ mua rất là rẻ nữa.
Còn quả chín người ta mua giá cao nữa. Còn khi chúng ta phơi, chúng ta xới ra thì sao? Quả chín thì rất là đạt nhuần. Còn trên này quả xanh rất là nhiều. Trên này. Đấy. Còn khu vực này ít ra phải 1 tháng sau mới hái được. Vài bữa nữa là cà phê chín nhiều, dân hái nhiều rồi. Mình sẽ đi trực tiếp đúng lò, xấy cà phê ra nhân cho mọi người xem giữa quả chín và quả không chín nhân sẽ đạt như thế nào nha. Mời tất cả mọi người hãy nhấn chuông đăng ký kênh của mình, theo dõi những video tiếp theo nha. Giờ mình cũng xin hẹn gặp lại mọi người những video sau nha. Tại vì là vườn này mình mượn quay video thôi, mình không thể ở lâu được. Chúc mọi người xem video vui vẻ nha.